Bạn cùng phòng nuôi một con lươn bùn làm thú cưng. Anh ấy bảo đợi nó lột xác 6 lần là có thể ước nguyện. Nhưng đến lần lột xác thứ 5, soái ca trường lại đem nó đi hầm súp. Súp lươn bùn tốt cho da, nhưng con lươn này giá quá. Tôi ăn vào không tiêu. Bạn cùng phòng tức điên, bắt anh ta lập mộ cho lươn. Lươn lột xác đủ là hóa thần. Nhưng nó mới lột 5 lần. Thì thành yêu. Nhưng soái ca chẳng thèm để ý. Kết quả tối đó, tôi thấy cả đàn lươn bò đầy đầu giường anh ta. Hôm nay tôi vừa bước vào ký túc. Bạn cùng phòng La San hỏi ngay, Giang Hà, cậu thấy con lươn của tôi đâu không? Rõ ràng trước khi lên lớp tôi đậy nắp kỹ rồi. Sao giờ lại biến mất chứ? Tôi lắc đầu. Bảo là chẳng thấy đâu. Hóa ra La San nghe đâu đó. Nuôi lươn bùn có thể biến ước mơ thành thật. Nên anh ấy nuôi con thú cưng tên Lowly. Con để dành tiền mua cho nó cái bể trong suốt to đùng. Chúng tôi không hiểu nổi. Nhưng tôn trọng, chỉ có bạn cùng phòng. Và Sân lại rất ghét sự tồn tại của Lowly. Nhiều lần dọa sẽ đổ nó xuống bồn cầu. Liệu có phải anh ấy làm không? Nhưng không có chứng cứ. Tôi cũng chẳng tiện nói. Lúc này La San tuyệt vọng. Tôi nuôi Lowly để ước nguyện với nó. Tìm được gia đình. Nhưng giờ nó mất rồi. La San là trẻ mồ côi. Chuyện này ai cũng biết. Chú Minh Trạch bước tới an ủi. Hay cậu ra chợ mua con khác đi. Không giống đâu. Nếu nó tự đi thì còn đỡ. Còn không thì... Anh ấy bỗng im bặt. Nhìn chằm chằm phía trước. Thì ra Phạt Sân xách hộp giữ nhiệt bước vào. Mau ăn đi, bạn gái tôi đặc biệt nấu đấy. Các cậu nếm thử xem. Mở nắp ra. Mùi xúc thơm nồng tỏa khắp. Đây là gì? Đừng bảo anh hầm Lowly đấy nhé. Phạt Sân bị vạch trần. Nhưng chẳng hoảng, toàn lươn bùn thôi. Ai biết con này có phải của cậu không? Bạn gái tôi bảo súp lươn dưỡng nhan. Nhưng con lươn này giá quá. Tôi ăn không tiêu. La San nghe xong hoảng hốt. Phạt Sân, anh không muốn sống nữa. Thì lập mộ cho Lowly đi. Dừng ngay tức khắc. Phạt Sân ngẩn ra một lúc. Rồi phá lên cười. La San, cậu điên rồi à? Bảo tôi lập mộ cho con lươn bùn. Cậu như người mất trí ấy. Mà tôi đã bảo cậu từ trước. Không xử lý nó thì tôi ăn luôn. La San cũng cười. Lươn lột xác, đủ lần là hóa thần, nhưng nó mới lột 5 lần. Thì thành yêu. Phạt Sân anh to rồi. Phạt Sân như bị khiêu khích. Nâng hộp giữ nhiệt lên, đổ hết xuống bồn cầu. Chẳng mấy chốc, xác lươn bị cuốn trôi. Khi tôi tưởng La San sẽ phản công, anh ấy lại cười lạnh, bước ra ngoài. Phạt Sân im lặng chốc lát. Bỗng hỏi tôi, Giang Hà, cậu có thấy tôi quá đáng không? Nhưng nếu tôi không làm thế, cả ba chúng ta đều chết. Ý gì vậy? Chu Minh Trạch vội khóa cửa. Tôi mới nhận ra cả hai như giấu tôi điều gì. Cậu từng thấy con lươn đó ăn gì chưa? Nghĩ kỹ lại, tôi thật sự chưa thấy. Lowly ăn gì? Tôi thấy rồi, Minh Trạch cũng thấy. Nói xong, cả hai cùng giơ tay. Hai bàn tay chẳng có gì lạ. Trừ móng tay lồi hẳn lên. Lúc này tôi nhận ra gì đó. Kiểm tra tay mình. Móng tay tôi cũng lồi ra. Hơn nữa, tôi nhớ ra mình nửa năm chưa cắt móng. Cậu cũng thấy rồi đấy. Từ khi con lươn đó vào phòng, móng tay chúng ta thành ra thế này. Đó chính là thức ăn mỗi ngày của nó. Ban đầu tôi chẳng để ý. Mai đến lần đó, tôi đi làm móng. Nhưng hôm sau thấy móng ngắn hết. Chu Minh Trạch cũng nhớ lại. Các cậu còn nhớ tháng trước, ngày 12 không? Tôi muốn thức đêm chơi game. Nhưng La San cứ giục tôi đi ngủ. Sau đó nổi cáu, còn chạy đi cắt điện. Tôi cũng nhớ ra. Hôm đó con lươn rất hung hăng. Cứ đâm sầm vào bể kính. La San bảo chúng ta ồn ào làm nó khó chịu. Nên nó nổi giận. Nửa đêm tôi muốn đi vệ sinh. Cảm thấy tay như bị kéo mạnh. Có gì đó bò nhanh qua lòng bàn tay tôi. Cảm giác như rắn. Nhưng phòng chúng ta ở tầng 5. Lấy đâu ra rắn? Chỉ có lươn bùn. Tôi hơi ngờ vực. Nhưng chúng ta ngủ giường trên. Lươn bùn leo cao thế sao nổi? Phạt Sân bỗng run rẩy. Có lẽ La San nói đúng. Con lươn đó đã có ý thức. Nhưng không phải yêu. Là linh hồn còn tà hơn yêu. Anh ấy dùng chúng ta nuôi con lươn đó. Lúc này Chu Minh Trạch mở một diễn đàn linh dị. Mở một bài đăng. Người đó ẩn danh hỏi cách nuôi lươn. Nhưng dưới phần bình luận chẳng ai nghiêm túc. Chỉ có một người tên Hối Thổ truyền sinh trả lời. Thợ xây có điều ước gì sao?
Lươn bùn lột xác 6 lần, có thể hóa thần ban nguyện, nhưng nuôi nó khó lắm. Cần máu người sống, tóc người chết và rắn mèo đen. Nuôi 6 tháng, mỗi tháng lột xác 1 lần. Đến khi vàng óng là phong thần cầu nguyện được. Tôi lạnh cả sống lưng. Máu người sống là chúng ta. Thế tóc người chết đâu ra? Còn rắn mèo đen nữa. Bỗng tôi nhớ đến Hứa Niệm ở phòng bên. Từng cứu một con mèo đen lang thang. Nhưng sau trận mưa lớn, con mèo đó biến mất. Lúc này Đào Nhiên từ phòng bên sang. Thấy chúng tôi thì giật mình. Sao các cậu như gặp ma thế? Trường mới mở hội yêu thương mèo chó lang thang. Các cậu có muốn tham gia không? La San đã tham gia rồi. Nói xong, cậu ấy thở dài. Nói ra thì con mèo của Hứa Niệm lúc cứu về bị ghẻ. La San cứ đưa nó đi khám suốt. Đáng tiếc tháng trước, trên đường tới viện thú y, con mèo bị hoảng loạn, bị xe cán. Có thấy xác mèo đâu không? Đào Nhiên lắc đầu. La San ngại Hứa Niệm buồn, nên đem chôn luôn. Tôi bắt đầu nghi ngờ, con lươn đó đã ăn rắn mèo đen rồi sao? Đợi Đào Nhiên đi rồi, tôi lén kết bạn với hối thổ chuyển sinh. Lúc này Phạt Sân đề nghị, hay chúng ta báo cảnh sát đi. Cảnh sát chẳng tin đâu. Với lại lươn bị đổ đi rồi. Chắc không sao. Phạt Sân muốn khóc mà chẳng ra nước mắt. Tôi đâu dám hầm con lươn đó chứ. Đây là súp bạn gái tôi gói từ nhà hàng về. Tôi định vứt đi, nhưng mang ra ngoài thì thấy nó mất tiêu. Chúng tôi lập tức thở phào. Mất thì tốt. Nhưng đến tối, La San lại mang con lươn về. Anh ấy cười nham hiểm. Ban ngày tôi hơi thất thố, nhưng Phạt Sân cũng không nên đùa tôi thế. Lâu Ly suýt nữa lạc đường. Tôi giật mình kinh hãi. Lươn bùn biết tìm đường sao? Tối trước khi ngủ, tôi nhắn riêng cho hối thổ chuyển sinh, hỏi nếu lươn ăn rắn mèo đen thì sao? Nhưng anh ta mãi không trả lời. Đột nhiên tôi nghe như có tiếng động từ giường Phạt Sân vọng lên. Tôi vội nhìn sang, thấy trên người Phạt Sân có vài bóng dài mảnh. Bò qua bò lại, đó chính là lươn bùn. Chúng lượn lờ trên người Phạt Sân một lúc, rồi bò về phía đầu giường La San. La San cũng ngồi dậy, thả lươn vào lại bể kính. Lúc này tôi sợ chết khiếp. La San định làm gì với con lươn đó vậy? Ngay lúc ấy, một giọng nói vang lên trên đầu tôi. Giang Hà, vừa nãy cậu thấy gì? Giọng này giống Phạt Sân lắm. Nhưng anh ta không phải đang nằm ngủ sao? Giọng đó lại vang lên. Giang Hà. Tôi sợ phát hoảng, sợ đến mức không dám nhúc nhích. 10 phút sau, tôi nghe thấy một đoạn trò chuyện. Nó tỉnh chưa? Chưa, vẫn ngủ. Ta sốt ruột quá. Máu nó thơm thật. Đừng lo, từ từ thôi. Chúng đều là của ngươi. Tôi lạnh toát cả người. La San nói chuyện với ai vậy? Sáng hôm sau, đợi La San đi rồi tôi mới dám bỏ dậy. Lúc này Phạt Sân cũng tỉnh, nhưng mặt anh ta tái nhợt kinh khủng. Anh ta soi gương, giật mình. Sao tôi thành ra thế này? Ha ha ha. Chu Minh Trạch rõ ràng cũng biết chuyện tối qua. Nhưng vừa định mở miệng, tôi thấy Lâu Ly đang nhìn chằm chằm chúng tôi. Tôi vội kiếm cớ, cùng Chu Minh Trạch lôi Phạt Sân ra căng tin. Khi nghe chúng tôi kể xong, Phạt Sân suýt nôn ra. Con lươn đó rốt cuộc muốn gì? La San bảo muốn nó hóa thần, nhưng lươn bùn sao dễ hóa thần thế được? Lúc này tôi thấy hối thổ chuyển sinh trả lời. Lươn ăn rắn mèo đen sẽ biết nói tiếng người, nhưng phải cực kỳ cẩn thận. Tôi lập tức hiểu ra, thì ra tối qua là tiếng của Lâu Ly. Tôi vội hỏi tiếp, nếu lươn được nuôi thành, thì hóa thần kiểu gì? Lươn nào dễ hóa thần vậy đâu. Bản tính nó tà ác, muốn hóa thần phải hiến tế. Hiến tế gì cơ? 3 người hiến tế mới thành thần. Tôi sững sờ ngay tức khắc. Chẳng lẽ là San định dùng chúng tôi làm vật tế? Tôi kể chuyện này cho Chu Minh Trạch. Cậu ấy lắc đầu. Dù La San muốn hiến tế, thì lấy tóc người chết đâu ra? Người chết đâu dễ kiếm. Tôi thấy cũng có lý, nhưng vẫn hỏi, hối thổ chuyển sinh có cách nào xử lý không? Anh ta gửi một đường link, là cái bát đen hoa xanh, giá 500 tệ. Cậu tìm cách úp nó vào bát lúc nó lột xác, sẽ làm nó tê liệt 10 giây. Rồi dùng kim bạc đặc chế đâm vào đuôi nó, chém một nhát vào đầu là xong. Nói xong, anh ta gửi thêm link, là một cây kim thêu dỉ sét.
Giá cũng 500 tệ. Thế còn dao? Dao là vật kiểm soát. Cậu mua đại cái nào cũng được. Tôi thở dài. Chẳng biết người này có lừa không? Lúc này Phạt Sân quyết định sang ở với bạn gái. Dọn đồ xong là đi luôn. Còn tôi với Chu Minh Trạch ra ngoài thuê khách sạn. Nhưng không ngờ, hôm sau bạn gái Phạt Sân gọi đến. Hôm nay là kỷ niệm 100 ngày của chúng tôi. Tôi chuẩn bị bất ngờ. Nhưng liên lạc mãi không được anh ấy. Tôi nghe mà hoảng. Phạt Sân mất tích rồi.